ngọt cái này không khai đấy nhâm tay bạn hôn chuột ôi lần ô khăn mình tèn hôn bao nhiêu nhé nhâm vô với mà ăn nhâm chúng mình đang thấy còn hói mẹp lại với nhâm miên chúng môi đang spay cái nhánh mà tê plau hai đang sợ hói mẹp khưởng với cô là khấy đến là cột sáo cái tầm của hóm cái tầm xó chi bằng xoáy cột má hai đang mà tê tùng ta hạ lời nắng chập đau thôi chúng mình nhâm tặng ngọt cái này từ bằng lá nhâm chập đau đều con chuột bao giờ sẽ ăn sẵn nhưng chỉ bạch đi chỉ mới nhang bả đấy vườn lá nhâm chập đam đã cao hơn chục bao giờ tòm tiết nhâm chập đam bông thấy có con đã tâm so chó mặt tay túng bal scoso tắc trấy tắc rồi má rồi chia mà là món nhanh món á ôi tôi nấu à ta thấy có con bao nhiêu Hôn bao giờ mà ăn cho ăn lỗ nhâm lượng về chính
ហាន់ហ៊ុនជ្រូករបស់យើងបែបនេះណាតមទៀតខ្ញុំចាប់ដើមបន្លាក់គ្រឿងហ៊ុនជ្រូករបស់យើងដាក់គ្រឿងបុកចូលស្ករសម្សៅស៊ុបទឹកត្រីទឹកស៊ីអ៊ីវញ៉ាំថែមជាមួយនឹងទឹកប្រេងខ្យងឥឡូវនេះខ្ញុំប្រឡាក់វាបានសព្វល្អខ្ញុំទុកវាចូលជាតិសិនណាខ្ញុំដាក់អាំងហ៊ុនជ្រូករបស់យើងអូយក្លិនវានឹងឈ្ងុយមកហ្មងណាហ៊ុនជ្រូកអាំងរបស់យើងមករួចរាល់ហើយតើចាប់ផ្ដើមញ៉ាំជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាអូយក្លិនវាឡើងឈ្ងុយមកហ្មងណាអូយនេះគាត់ទៅមើលគាត់ទំនងឆ្ងាញ់ណាស់ឆ្ងាញ់ផងមែនទេคนฉุกบ่เยอะเอาปลาคือยังเตอหลังแข่งพิเศษมองกันนะเอากันช่วยนะแต่ออกนี่บ๊ายบาย